Xin chào, chào mừng trở lại với Lam Rim. Chúng ta đang bắt đầu bài số 9. Tôi thích gọi nó là chuyến tham quan tới giữa mặt trời. Chúng ta đang nói về một điều gì đó đủ lớn và đủ mạnh. Nó giống như một quả bom hạt nhân được sử dụng để làm sạch nước sốt cà chua trên áo sơ mi của các bạn. Hoặc đại loại như vậy. Và tôi không hề phóng đại. Tôi muốn các bạn nghĩ như thế. Hãy tưởng tượng, hôm nay ở Mỹ là ngày Quốc khánh. Tôi đang nói vào ngày Quốc khánh. Thường thì chúng tôi sẽ đi dã ngoại với gia đình. Đó là giữa mùa hè. Và những đứa trẻ Mỹ sẽ ăn bánh mì kẹp xúc xích hoặc bánh hamburger. Và họ sẽ cho quá nhiều nước sốt cà chua. Và một ít nước sốt cà chua nhỏ sẽ rớt ra ở đây. Hãy tưởng tượng rằng để làm sạch nó, người mẹ gửi chiếc áo sơ mi hoặc áo khoác đến giữa mặt trời để làm sạch một chút nước sốt cà chua đỏ. Tôi biết nó nghe có vẻ là một hình ảnh kỳ lạ, nhưng tôi muốn các bạn thử nghĩ về nó. Tôi không biết chúng được so sánh với điều gì. Vâng, tôi không biết. Chỉ cần đặt một thứ nhỏ bé nào đó vào giữa mặt trời được chứ. Vì vậy, chúng ta sẽ tham quan giữa mặt trời ngày hôm nay. Và tôi vui mừng thông báo rằng chúng ta vừa đi đến phần thứ 3 và cũng là phần cuối cùng của Lam Rim. Những bước trên con đường giác ngộ. Ngay bây giờ chúng ta sắp chuyển sang những hoạt động của một vị Bồ Tát. Chúng ta sắp chuyển sang suy nghĩ và hành động giống như một vị Bồ Tát. Đó là người có năng lực cao nhất. Có nghĩa là một người có năng lực to lớn. Tất cả các bạn, đặc biệt là những bạn đã theo Lam Rim này trong suốt 10 năm qua, các bạn sẽ cực kỳ vui vì các bạn đã sống sót và rằng tôi đã sống sót để đến được phần cuối cùng. Chúng ta đang ở phần cuối cùng, đó là phần thứ 3 cuối cùng. Bây giờ, những nhà toán học trong số các bạn chắc đang suy nghĩ, ghê sao la. Thầy vừa nói với chúng con còn 25% nữa. Vậy tại sao đó lại là phần thứ 3 cuối cùng? Và câu trả lời là sự luận bàn của Ngài Babongka Rinpoche vào 2 ngày cuối cùng của Lam Rim là quá ngắn. Sự trình bày của Ngài về thiền định và sự trình bày của Ngài về nhìn thấy tính không, 2 sự hoàn hảo ba la mật cuối cùng trong 6 sự hoàn hảo, thì không dài lắm. Và tôi không biết chuyện gì đã xảy ra. Ý tôi là đôi khi nó giống như nhà tài trợ đến gặp ngài ấy và nói rằng chúng ta sẽ hết thức ăn trong 2 ngày nữa. Hãy tóm lại, nó có lẽ đó là một thông điệp thần bí từ ngài Tara, hoặc có lẽ tôi không biết nữa, có lẽ ngài ấy đã có một cuộc hẹn khác ở một thị trấn khác. Nhưng nếu các bạn hỏi tôi, ngài Babongka Rinpoche đã làm cho 2 phần cuối ngắn hơn. Vì Tsongkhapa đã bao hàm những điều đó trong cuốn Lam Rim vĩ đại của Ngài, cuốn sách vĩ đại về những bước trên con đường giác ngộ, The Lam Rim Chemo. Ngài Tsongkhapa đã làm một công việc tuyệt vời đến nỗi tôi nghĩ tôi chỉ có thể thấy Ngài Babongka Rinpoche nói, các bạn biết đấy, không có nhiều lý do để tôi dạy phần này. Bởi vì Ngài Tsongkhapa đã dạy nó rồi, và Ngài ấy đã làm điều phi thường. Có rất nhiều câu chuyện về việc Ngài Tsongkhapa viết 2 phần cuối cùng đó. Và tôi rất hạnh phúc vì chúng ta sẽ học điều đó cùng nhau. Vì vậy, chúng ta sẽ hoàn thành loạt bài Lam Rim này với những bài giảng tuyệt vời về thiền định và tính không. Vì vậy, đó là lý do tại sao phần này nói về những bước trên con đường giác ngộ cho những người có Bồ Đề Tâm, cho các vị Bồ Tát, không dài như nó có thể có. Chúng ta bắt đầu nhé. Hãy đọc tiếng Tây Tạng. Hãy rèn luyện trái tim của chúng ta theo những bước trên con đường giác ngộ, dành cho những người có năng lực vĩ đại, những người là Bồ Tát.
Ngài ấy nói rằng chúng ta sẽ bao hàm phần Bồ Tát hạnh này. Chúng ta sẽ bao hàm nó theo 3 bước khác nhau. Bước số 1. Nếu các bạn muốn bước vào Bồ Tát đạo, chỉ có một con đường để đến nó, và đó là bằng cách đạt đến một trạng thái tâm trí nhất định. Nếu các bạn muốn được giác ngộ, nếu các bạn muốn có cơ hội để được giác ngộ, nếu các bạn muốn có cơ hội giúp đỡ thế giới, chỉ có một cách. Các bạn phải có Bồ Đề tâm. Các bạn phải có sự khát khao này để đạt được sự giác ngộ, để có thể giúp đỡ vô số chúng sinh. Bây giờ, tôi muốn nói về vô số. Bồ Đề tâm nhằm đến vô số chúng sinh. Nó không nhằm vào tất cả những người trong thành phố của các bạn, hoặc tất cả những người ở đất nước của các bạn, hoặc tất cả những người trên hành tinh này. Hãy thoát khỏi điều đó. Nếu chúng ta muốn gửi virus đến giữa mặt trời, nếu chúng ta muốn tham quan giữa mặt trời, thoát ra khỏi ý tưởng này rằng chúng ta đang làm việc cho tất cả mọi người trên hành tinh này, chúng ta không làm điều đó. Hãy thoát ra khỏi ý tưởng này rằng chúng ta đang cố gắng giúp đỡ tất cả các loài cá, tất cả các loài chim và tất cả các loài động vật mà di chuyển trên đất khô. Chúng ta không làm điều đó, nó không là điểm chính. Chúng ta đang bao quát toàn bộ vũ trụ. Ngày hôm nay chúng ta đang quyết định rằng tôi muốn giúp đỡ mọi chúng sinh trong vũ trụ. Mỗi con virus nhỏ bé, vi khuẩn, mỗi con cá voi, mỗi người trong vũ trụ. Vì vậy, hãy đi ra ngoài vào ban đêm ở Sedona hoặc bên ngoài Sedona, Rim Rock thì tốt hơn. Và hãy nhìn vào những ngôi sao và chỉ cố gắng tưởng tượng. Vì vậy, trước tiên, các bạn không thể thực hành Bồ Tát hạnh nếu các bạn không mở rộng tâm của mình tới đó, tới mục tiêu đó. Và nếu bạn thực sự trải nghiệm điều đó, điều mà cần thực hành nào đó, nếu các bạn thực sự đưa tâm trí của mình vào, nếu các bạn thực sự có thể đạt được Bồ Đề tâm, thì những việc các bạn phải làm trên thế giới này chẳng là gì cả, không là gì cả, nó không quan trọng. Để giúp đỡ tất cả mọi người trên thế giới này, nó không là gì cả, dễ dàng thôi. Có nghĩa là tôi muốn nói với các bạn những lợi ích của việc suy nghĩ giống như vậy. Đó là bước đầu tiên. Bước thứ hai, làm thế nào để các bạn có được sự đột phá này? Đột phá về tinh thần. Làm thế nào để các bạn nhận thức được toàn bộ vũ trụ và tất cả các chúng sinh trong đó, và sau đó phát triển tình yêu thương dành cho họ? Điều đó có thể không? Điều đó có thể không? Đó là bước thứ hai. Bước thứ ba, chúng ta sẽ học cách hành động như một vị Bồ Tát. Một khi các bạn có hy vọng này để trở thành một vị Bồ Tát, vậy thì thực tế có phải làm gì ạ? Con sử dụng các giờ trong ngày của mình như thế nào? Nếu con muốn hành động giống như một vị Bồ Tát, con phải làm gì? Lịch trình của con sẽ như thế nào? Được rồi, đây là bước đầu tiên. Vì vậy, bây giờ chúng ta đã đi qua các bước trên con đường dành cho những người có năng lực thấp hơn và năng lực trung bình. Ít nhất, các bạn sẽ có cảm nhận rằng thực sự cuộc đời này là đau khổ, cuộc sống này thực sự là phiền não. Virus chỉ phần nào làm cho điều đó rõ ràng hơn, nhưng nó luôn luôn giống như vậy. Luôn luôn có một loại virus được gọi là cái chết. Virus này là loại virus mới, nó nhỏ hơn nhiều. Nhưng ít nhất bây giờ tất cả chúng ta đang nghĩ về nó. Sau đó chúng ta phải thực hiện 3 sự rèn luyện phi thường. Đối xử tốt với những người khác. Dành thời gian thiền định. Và sau đó cố gắng để nhìn thấy rằng mọi thứ đang không đến từ phía của chính chúng.
Các bạn có thể tự mình đạt đến Niết Bàn và các bạn có thể bước ra khỏi bánh xe luân hồi. Nếu các bạn thực hành những thái độ đó, các bạn có thể. Chúng tôi đã dạy các bạn, chúng tôi đã hoàn thành việc đó. Nhưng tôi không muốn các bạn dừng lại ở đó. Tôi không muốn các bạn dừng lại ở đó. Tôi muốn các bạn có điều quan trọng hơn để làm. Có điều quan trọng hơn rất nhiều để làm. Đừng dừng lại ở đó. Nếu các bạn chỉ dính chấp vào những gì tôi đã dạy cho các bạn cho đến nay, các bạn sẽ không làm sạch trái tim mình khỏi những thứ không tinh khiết ở đó. Và các bạn chưa đạt được tất cả những phẩm chất tinh thần cao nhất mà các bạn có thể đạt được. Vì thế, nó là một từ rất làm nản lòng ở đây. Ở đây nó là một từ rất buồn. Nó nói rằng các bạn có thể thực hành trên những con đường đó mà tôi đã dạy cho các bạn từ trước đến nay. Các bạn có thể thực hành với tất cả những bài thiền đó mà tôi đã dạy các bạn từ trước cho đến nay. Nhưng số những điều tốt các bạn sẽ làm cho bản thân và cho những người khác chỉ là một phần rất nhỏ những gì các bạn cần làm. Có nghĩa là nó chỉ là một phần nhỏ bé những gì các bạn nên làm. Và nhân tiện đây, cách sử dụng phổ biến nhất của từ đó là tiếng Tây Tạng cho địa ngục trần gian. Đó là điều rất lạ. Vì vậy, có một địa ngục lớn mà mọi người có thể đi tới. Nhưng tôi luôn nghĩ về một người đã bị tai nạn xe hơi và chiếc xe bị nổ tung và họ bị bao trùm trong lửa. Trong những kinh điển, nó được gọi là một phần nhỏ của địa ngục ở mức độ này, trong mức độ này của thực tại. Và vì vậy, từ này có nghĩa là một mảnh nhỏ bé. Và ở đây, Ngài ấy nói các bạn muốn tự cứu mình và các bạn muốn giúp đỡ những người khác. Tất cả những gì tôi đã dạy cho các bạn cho đến nay trong 10 năm qua là đó chỉ là một phần rất nhỏ của những gì các bạn có thể làm. Và bây giờ chúng ta đã sẵn sàng để bắt đầu nghiêm túc. Chà, Gesala, tại sao chúng ta lại dành 10 năm để làm Yeshua điều nhỏ nhặt? Tại sao chúng ta không chỉ đi đến điều lớn hơn? Bởi vì điều nhỏ bé là một cầu thang mà giúp các bạn đạt tới điều cao hơn. Các bạn không thể đạt được những điều cao hơn trừ khi các bạn thực hiện 2 phần còn lại, trừ khi các bạn thực hành tất cả các bước trong Lam Rim theo thứ tự thích hợp. Các bạn sẽ không bao giờ đến được phần Bồ Tát. Vì vậy các bạn không thể nói rằng tôi không muốn nó. Phần của Bồ Tát hạnh là tinh thông con đường thấp hơn để giúp các bạn đến đó. Và các bạn không bao giờ bác bỏ chúng, các bạn chỉ là phát triển vượt lên trên chúng. Đây là một ý tưởng trong đạo Phật. Rằng ngay khi các bạn sẵn sàng và ngay khi các bạn có sự chuẩn bị, các bạn nên nhảy thẳng vào Bồ Tát hạnh. Bởi vì nếu các bạn không làm điều đó, dù sao đi nữa thì các bạn cũng sẽ phải làm lại. Nên sớm hay muộn gì, các bạn cũng phải đi tới đây. Nó có thể mất cả đời này. Có lẽ nó sẽ là giai đoạn cuối của kiếp sống này. Thỉnh thoảng mọi người đến gặp tôi và nói rằng con sẽ tạm nghỉ từ Pháp này. Con cảm thấy mình cần tạm nghỉ. Con đã có việc khác mà con phải làm ngay bây giờ. Con có một dự án lớn tại công ty hoặc con có việc gia đình đang diễn ra. Và con cần tạm nghỉ. Tôi đã nói với một trong những giáo viên của mình rằng tôi nhớ có một lần ở Ấn Độ 45 năm trước. Và tôi nói con cần tạm nghỉ. Và họ nhìn tôi và nói ồ được, nhưng con sẽ quay lại. Các bạn sẽ quay lại vì không còn nơi nào khác để đi. Các bạn sẽ trở lại. Các bạn sẽ quay lại với điều này bởi vì các bạn cần trở lại với điều này. Cuộc sống sẽ đưa các bạn quay lại đây. Bởi vì cuộc sống là như vậy. Các bạn cần Lam Rim. Cuộc sống sẽ luôn đưa các bạn trở lại với Lam Rim trừ khi các bạn chết. Và nó vẫn sẽ đưa các bạn trở lại Lam Rim sau này.
có nghĩa là các bạn phải quay lại lần nữa. Nghĩa là các bạn sẽ lãng phí rất nhiều thời gian nếu các bạn phải quay lại nó. Các bạn có thể hoàn thành nó bây giờ cũng được, thay vì quay lại với nó sau này. Bức ảnh kế tiếp ở đây là một điều gì đó nhỏ bé tôi muốn làm với các bạn trong tập này, tập 9. Tôi gọi nó chuyến tham quan tới giữa mặt trời. Vì vậy, trong bức ảnh này, tôi đã cố tìm một bức ảnh gần với cảm nhận nó như thế nào khi có được Bồ Đề Tâm. Vì vậy, bức ảnh này, nó nhìn giống như một điều nhỏ bé. Chúng tôi đang nói, tôi và Shiji và Tim, chúng tôi đã nói nó có một giai đoạn mới nhỏ bé. Nó nhìn giống như được vẽ ở Sedona, Arizona. Nó có vẻ hơi mới mẻ một chút, nhưng hãy để tôi nói một điều gì đó. Nếu các bạn đã từng đạt đến Bồ Đề Tâm, nó sẽ cảm thấy bức ảnh này rất gần. Bức ảnh này phần nào gần. Bạn có thể chiếu nó lên được không? Chỉ 1 phút thôi. Bức ảnh này không phải điên rồ, và nó không phải là dạng điều lập dị nào đó. Khi các bạn đạt được tâm Bồ Đề thực sự, cảm thấy nó rất giống như thế này. Vì vậy, có thể bạn muốn có một bản sao của bức ảnh này. Chúng tôi đã trả tiền cho nó rồi. Vì vậy, bạn có thể sử dụng nó tại nhà, các bạn có thể giữ nó tại nhà. Các bạn có thể giữ một bức ảnh giống như vậy. Có thể đưa nó vào màn hình chờ trên điện thoại của các bạn. Nó khá gần với cảm nhận nó như thế nào khi có được Bồ Đề Tâm. Vì vậy, tôi muốn đưa các bạn đi một hành trình nhỏ thú vị, có lẽ khoảng 5 phút. Hãy ôn lại nó cảm nhận như thế nào. Khi lần đầu tiên các bạn đạt được Bồ Đề Tâm thực sự. Vì vậy, chúng ta sẽ không nói về ước lượng. Các bạn gọi nó là gì? Bồ Đề Tâm từng phần. Hãy cố gắng cảm nhận giống như các bạn có Bồ Đề Tâm. Hãy nói về điều thực sự. Hãy nói về điều thực. Cái ngày mà các bạn nhìn thấy tính không trực tiếp và các bạn trải nghiệm Bồ Đề Tâm trực tiếp. Hãy cứ trải qua nó bởi vì đó là điều may mắn. Và đó là một quả bom nguyên tử. Nếu các bạn tiếp tục làm việc với nó, nếu các bạn tiếp tục làm việc với điều này, cảm nhận nó như thế nào, nếu các bạn tiếp tục lắng nghe phần này, nó sẽ giúp loại bỏ virus. Tôi tin nó sẽ giúp loại bỏ virus. Nó giống như một vũ khí hạt nhân. Và virus thì giống như một vết bẩn của nước sốt cà chua. Vậy chúng ta bắt đầu thôi. Hãy chỉ cố gắng hình dung trong 5 phút, cảm nhận nó như thế nào khi đạt được Bồ Đề Tâm. Chúng ta bắt đầu nào. Hãy thực hiện 10 hơi thở chậm. Tập trung vào hơi thở ra dài, đừng lo về việc hít vào, cơ thể của các bạn sẽ thở. Vui lòng hình dung rằng các bạn vừa nhìn thấy tính không trực tiếp
Và các bạn ra khỏi nhận thức trực tiếp đó. Các bạn quay lại với điều chúng ta có thể gọi là thiền định bình thường, điều vẫn không có trên thế giới. Các bạn đang ở một trạng thái thiền định sâu. Các bạn vẫn còn ở trên nệm thiền của các bạn. Đôi mắt các bạn nhắm. Sau đó đột nhiên hình ảnh mẹ của các bạn xuất hiện trước tâm trí của các bạn. Đó là mẹ của các bạn. Một hình ảnh rất rất hoàn hảo của mẹ các bạn. Hình ảnh sống động, đó thực sự là mẹ của các bạn. Có lẽ như các bạn nhớ nhất về mẹ, bà trông giống như vậy ngay bây giờ. Bà đang nhìn chăm chú vào các bạn. Bà đang nhìn chăm chú vào mắt của các bạn. Mặc dù có cảm giác như bà ở trước phần tâm trí của các bạn, nhưng bà đang nhìn vào mắt của các bạn với tình yêu thương lớn lao và còn có cả sự khẩn thiết. Bà tha thiết cần sự giúp đỡ. Bà gặp phiền não theo một cách nào đó, giống như bà đang nhảy khỏi tàu Titanic hay gì đó. Và bà đang nhìn các bạn với đôi mắt đó. Bà nói mẹ cần con, mẹ cần sự giúp đỡ. Và sau đó, các bạn nói to với bà trong trái tim của các bạn. Đừng lo mẹ, con sẽ chăm sóc mẹ. Và con sẽ đủ mạnh mẽ để chăm sóc mẹ. Mẹ không cần phải lo lắng. Con sẽ có sức mạnh để giúp mẹ và con sẽ làm, con hứa đó. Và rồi hình ảnh của bà mờ dần trong tâm trí của các bạn. Và đột nhiên có hình ảnh bố của các bạn. Và các bạn đang nhìn vào bố của các bạn. Và ông cũng có ánh mắt giống như thế. Đó là một dạng mong đợi, nhưng cũng lo sợ. Vì vậy, ông đang nhìn các bạn như thể, con có thể giúp bố không? Mọi thứ trong cuộc sống đang trở nên khó khăn, cuộc sống lúc này khó khăn. Sau đó các bạn nói, bố đừng lo lắng, con đang làm nó. Con đang học Lam Rim, con đang học rất nhiều về tính không. Và thực sự con biết mình sẽ có các công cụ để giúp bố sớm thôi. Vì vậy đừng lo lắng, con đang làm nó, con sẽ chăm sóc nó. Và vui lòng đừng, bố không phải lo sợ, bố không phải lo lắng, con thực sự, con biết phải làm gì và con đang làm nó. Mọi thứ sẽ ổn thôi, vì vậy đừng lo lắng. Và sau đó có thể một ai đó khác thân cận trong cuộc sống của các bạn, vợ hoặc chồng của các bạn, hay những người con của các bạn, một trong những người con của các bạn. Hình ảnh của họ xuất hiện trong tâm trí của các bạn, chỉ là khuôn mặt của họ. Và họ cũng nhìn các bạn như kiểu, bạn có thể giúp tôi được không? Mọi thứ tồi tệ, mọi thứ thực sự tồi tệ. Mọi thứ bế tắc, không còn hy vọng nào khác. Bạn có thể giúp tôi được không? Và bạn nói, tôi đã bao quát nó, tôi đang chăm sóc nó, tôi có thể. Tôi sẽ có đủ sức mạnh để chăm sóc bạn. Bạn thực sự không cần phải lo lắng. Tôi biết chuyện gì đang xảy ra. Tôi biết hoàn cảnh của bạn. Tôi biết cuộc sống này là như thế nào. Tôi đã hình dung ra và tôi sẽ chăm sóc bạn trọn vẹn. Bạn không cần phải lo lắng. Bạn thực sự không cần phải lo lắng. Tôi sẽ chăm sóc nó. Và sau đó khuôn mặt đó mờ dần. Và sau đó các bạn có thể bắt đầu lướt qua những khuôn mặt của những người bạn biết. Những người thân thiết, gia đình thân thiết. Các chú, các cô, các anh, các chị.
các cháu trai, các cháu gái. Từng người một, các bạn đưa họ lên và các bạn an ủi họ. Và các bạn nói, thật đấy, tôi sẽ chăm sóc nó. Bạn sẽ không có gì để lo lắng. Và bằng cách này, chúng ta hoàn thành xong tất cả những người bạn biết, tất cả những người các bạn từng gặp trong đời. Sau đó các bạn bắt đầu làm việc với tất cả những người mà các bạn chưa gặp và tất cả những người trên thế giới này. Bắt đầu với hàng xóm của chính các bạn. Đi đến thành phố, toàn thành phố, và các bạn biết đấy, không phải các bạn có thể bao quát được tất cả mọi người. Nhưng lấy một người ở đây và lấy một người ở đó, rồi đến những bờ biển của lục địa này mà các bạn đang sống, bao quát mọi người. Và sau đó đi xa hơn, đến các lục địa khác. Và bằng cách này, chúng ta bao quát tất cả mọi người trên thế giới này. Cứ chỉ ngồi ở đây, và sau đó các bạn có thể bắt đầu với động vật trong thế giới này, với cá. Tôi không nói về các loài động vật. Tôi đang nói về việc giúp đỡ từng con vật riêng lẻ một. Mỗi con vật nhìn các bạn. Mỗi con vật đang mong đợi, mỗi con vật đang sợ hãi. Mỗi con vật được đích thân các bạn đảm bảo, tôi đang làm nó, tôi sẽ chăm sóc nó. Hãy hình dung lướt qua mọi sinh vật, những sinh vật tí hon dưới đáy đại dương, những sinh vật nhỏ xíu trong dòng máu của các bạn, gặp gỡ từng con một, nói chuyện với chúng. Và khi các bạn hoàn thành xong với tất cả chúng sinh trên thế giới này, chúng ta sẽ bắt đầu với thế giới tiếp theo. Tôi không biết thế giới tiếp theo ở đâu, tôi không biết có phải là Alpha Centauri không. Có lẽ nó cách xa rất nhiều năm ánh sáng. Hãy đến đó và bắt đầu thực hiện bài thiền giống như thế cho tất cả mọi người trên thế giới đó. Và theo cách này, chúng ta bao quát mọi thế giới trong toàn thể vũ trụ. Và nghiệp của việc gặp từng người một, mỗi người trong số 7 tỷ con người và hàng nghìn tỷ sinh vật khác trên một hành tinh. Và sau đó bao quát càng nhiều hành tinh càng tốt. Vô số hành tinh, bao quát mỗi một chúng sinh ở đó. Đó là Bồ Đề Tâm. Đó là trải nghiệm trực tiếp về Bồ Đề Tâm. Vì vậy, vui lòng cho tập này. Nếu các bạn chỉ có được cảm giác, các bạn không phải lo lắng về bản thân. Các bạn không phải lo lắng về gia đình của các bạn. Các bạn thực sự không phải lo lắng về đất nước của các bạn. Và bạn không cần phải lo lắng về một thế giới bị bao phủ bởi virus. Đây là những điều nhỏ bé. Nhân tiện chúng ta sẽ chăm sóc chúng. Chúng ta đang thực hiện một dự án lớn hơn. Chúng ta đang đảm nhận giúp đỡ cả một vũ trụ. Hàng tỷ vô số chúng sinh, hàng tỷ vô số động vật và những sinh vật khác. Và chúng ta có khả năng đó, các bạn có khả năng đó. Tôi cầu nguyện rằng các bạn đạt được nó trong kiếp này. Tôi cầu nguyện rằng các bạn mở được nó trong kiếp này. Tâm trí của các bạn đã sẵn có khả năng để tiếp xúc với mọi chúng sinh và hứa với họ rằng các bạn sẽ chăm sóc họ. Vì vậy, mục đích của Lam Rim này, mục đích của khóa tu này là kiểu như du hành đến giữa mặt trời. Nghĩ về mọi chúng sinh, vô số chúng sinh trong vũ trụ không có giới hạn. Gặp gỡ từng chúng sinh một. Hãy hứa với từng chúng sinh một.
Đó là những gì xảy ra trong suốt lần trải nghiệm trực tiếp đầu tiên về Bồ Đề Tâm. Nó thực sự xảy ra. Đó là cảm nhận nó như thế nào. Nếu các bạn tưởng tượng về nó sẽ giúp điều đó xảy ra. Thật đấy. Vì vậy, nó tùy thuộc vào các bạn nếu các bạn muốn nó xảy ra. Nếu các bạn thực sự muốn trở thành một vị Bồ Tát thực sự, thì hãy thực hành hình dung này 1 hoặc 2 lần một ngày. Ngay khi các bạn có vài phút, hãy hình dung trong trí tưởng tượng của các bạn, được chứ? Và nó sẽ giúp tạo ra điều đó. Và các bạn sẽ đạt được Bồ Đề Tâm. Vậy thì một điều gì đó giống như virus, đối với dạng Bồ Tát đó, virus không phải là một điều quan trọng. Nó là một điều rất rất nhỏ bé, rất rất nhỏ bé. Kiếm tiền, kiếm sống, nuôi nấng gia đình của các bạn, tìm một căn hộ. Đấy là những điều cực kỳ nhỏ bé, không là gì cả. Tâm trí của các bạn giống như trái tim của các bạn giống như giữa mặt trời. Và một vài, tôi không biết, một vài cái bánh quy hay một ít Coca-Cola giữa mặt trời không thành vấn đề. Nó không phải là điều quan trọng. Hãy làm điều lớn lao. Tất cả mọi thứ khác trở nên nhỏ bé. Và tất cả mọi thứ khác trở nên thoải mái, dễ dàng. Đó là Bồ Đề Tâm. Được rồi, hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo, tập 10.